Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Rau câu là món tráng miệng luôn được yêu thích và rất quen thuộc với nhiều gia đình. Nhân dịp năm mới, Hana xin chia sẻ thêm một cách tạo hình từ rau câu lá dứa sữa dừa, đơn giản dễ làm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, để chuẩn bị phần rau câu, Hana sẽ lấy 1,2 lít nước cho vào son. Thêm vào 5g bột rau câu dẻo, 12g bột rau câu giòn. Mình sẽ khuấy đều và để 30 phút cho rau câu nở. Đây là hai loại rau câu Hana thường sử dụng. Sau 30 phút, mình sẽ cho son rau câu lên bếp, đậy nắp lại và nấu sôi. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dỡ nắp rau khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ cho vào 120g đường cát, 1/2 muỗng canh nước vani. Mình khuấy đều và nấu cho đường tan. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt bọt nha. Khi rau câu nấu xong thì mình sẽ bắt đầu đi pha màu. Mình sẽ cho vào chén 100ml nước rau câu nóng, thêm vào 2 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều và để qua một bên. Để làm màu đỏ thì mình sẽ cho vào chén 100ml nước rau câu, thêm vào 2 muỗng canh siro dâu, mình sẽ khuấy đều. Phần rau câu lá dứa và rau câu siro dâu thì mình để cho thật nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút để một chút mình trang trí. Để làm rau câu sữa lá dứa, Hana cho vào son 500ml nước rau câu nóng, thêm vào 8 muỗng canh nước lá dứa. Mình sẽ khuấy đều. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình muốn đậm nhạt hơn thì mình có thể gia giảm nha. Thêm 3 muỗng canh sữa đặc có đường vào khuấy đều. Màu cà phê thì Hana sử dụng 1,5 muỗng canh cà phê hòa tan, thêm vào 1 muỗng canh đường cát, 3 muỗng canh nước nóng khuấy đều. Tiếp theo, mình sẽ cho vào son 200ml nước rau câu nóng, thêm vào 3 muỗng canh nước cà phê. Cô bác, anh chị và các bạn có thể tăng hoặc giảm để độ đậm nhạt theo ý muốn của mình nha. Bây giờ thì mình sẽ đi tạo hình. Trước tiên mình sẽ cho vào khuôn 250ml nước rau câu lá dứa. Để rau câu được mịn mượt thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lọc qua rây. Sau đó để cho thật là nguội. Trong thời gian chờ rau câu nguội thì mình sẽ đi bao sợi rau câu. Phần rau câu sau khi nguội và đông đặc hoàn toàn thì cô bác, anh chị và các bạn mình lấy một miếng khăn giấy, mình thấm hơi nước nếu có trên mặt bánh. Việc làm này giúp các lớp không bị tách rời nhau. Và dùng nĩa xăm đều. Mình sẽ đun sôi phần rau câu cà phê lúc nãy mình chừa lại. Cho vào khoảng 100ml nước rau câu cà phê và để cho thật là nguội. Khi rau câu nguội thì mình cũng lấy khăn giấy mình chậm hơi nước và lấy nĩa xăm đều lên mặt bánh. Đun sôi phần nước rau câu lúc nãy còn lại, thêm vào 30g sữa đặc có đường, 50ml nước cốt dừa. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi trở lại.
Cho vào son khoảng 1/2 nước rau câu sữa dừa. Thêm một ít rau câu bào sợi lên trên. Nhiều hay ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Nhưng mà mình đừng có cho nhiều quá hoặc là ít quá nhìn không đẹp. Tiếp tục, mình sẽ đổ hết phần rau câu sữa dừa còn lại vào và để nguội. Mình cũng nấu sôi phần rau câu cà phê và cho vào khoảng 100ml. Cuối cùng thì mình cũng đun nóng phần rau câu lá dứa còn lại vào và đổ cho đầy khuôn. Rau câu sau khi làm xong thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu của Hana vừa làm xong. Màu sắc bên ngoài thì rất là bắt mắt, hương vị thì thật là thơm ngon. Phần rau câu sợi xen kẽ hai màu xanh và đỏ khi cắt ra trông như những bông hoa. Món rau câu này rất thích hợp làm món tráng miệng cho mùa Tết năm nay. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cùng với gia đình hưởng một mùa xuân an lành và ấm áp. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.